Xin chào tất cả mọi người. Và hôm nay mình muốn chia sẻ đến với tất cả mọi người thêm một món ăn ngon nữa, cũng rất là phù hợp vào những cái ngày mà mình ăn chay, hoặc là khi nhà mình có khách, có tiệc, hoặc là vào những cái dịp đặc biệt thì các bạn cũng có thể là vào bếp và mình thực hiện cái món này. Đó là món chả giò chay. Thử xem nó có giòn không nha. Giòn. Đó, các bạn có nghe được cái độ giòn không? Và để thực hiện món này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình ở đây là cà rốt hay còn gọi là củ cải đỏ là 70g, 15g hành bo rô. Đối với những ai mà ăn chay trường á, thì chúng ta nên sử dụng hành bo rô này. Một củ sắn, có nơi còn gọi là củ đậu là 70g. Và đây là khoai môn, hôm nay mình sử dụng khoai môn cao là 250g. Do là mình rất là thích ăn khoai môn nên mình sẽ cho cái lượng khoai môn nó nhiều hơn so với những cái nguyên liệu khác. Và đây là một muỗng canh bột bắp. Rồi tiếp theo các bạn chuẩn bị cho mình ở đây là 10g nấm mèo. Sau khi mình đã ngâm vào trong nước như thế này, một chút nữa thì mình sẽ đi băm nhuyễn. Và đây là 80g đậu xanh cà. Mình đã ngâm ở trong nước như thế này để một chút nữa mình luộc thì nó sẽ nhanh chín hơn. Và đây là 80g bắp Mỹ sau khi mình đã bào mỏng được như thế này. Và các gia vị nêm nếm cần thiết như là đường, hạt nêm chay, tiêu xay. Và hôm nay mình sẽ sử dụng là bánh tráng bía để mà mình gói chả giò. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món chả giò chay này nhé. Rồi đầu tiên mình sẽ đi luộc chín đậu xanh cà. Mình cho đậu xanh cà vào trong một cái nồi nhỏ và cho nước vào xăm xắp. Mình sẽ đi luộc chín với mức lửa nhỏ. Trong cái thời gian mà mình luộc, nếu như mà đậu nó chưa có chín á, thì mình sẽ châm thêm nước nha. Rồi tiếp đến chúng ta sẽ đi bào mỏng củ đậu. Rồi bởi vì ở trong cái củ sắn này các bạn, nó có nhiều nước lắm, cho nên là mình phải vắt cho nó thật là ráo nước nha. Bởi vì chả giò khi mà nó có nước á, thì khi mình chiên á, chả giò nó sẽ không có được giòn lâu. Rồi mình cho hết vào, bây giờ mình sẽ vắt nè. Rồi đây là củ sắn sau khi mình đã vắt cho nó thật là khô nước ha. Bây giờ thì mình sẽ cho cà rốt vào. Mình để chung với củ sắn luôn. Hôm nay mình chia sẻ đến với các bạn cách làm chả giò chay như thế nào để cho chả giò của mình mình để được lâu mà nó vẫn giòn. Về các nguyên liệu mà để mình làm chả giò chay thì các bạn có thể là tùy ý mình thay đổi. Có thể là các bạn không thích ăn củ sắn thì các bạn không cần phải cho vào. Rồi đối với khoai môn thì các bạn cũng sẽ bào mỏng luôn ha. Khoai môn, lý do mà mình phải bào, mình để riêng một cái tô riêng như thế này là bởi vì một chút nữa mình sẽ đi xào chín cái khoai môn này. Đối với món chả giò, nếu như mình muốn cho nó thật là thơm ngon thì mình cần phải xào khoai môn qua với dầu cũng như là hành. Rồi đây là đậu xanh sau khi mình đã luộc chín ha các bạn. Bây giờ thì các bạn sẽ dùng muỗng và các bạn tán nhuyễn cái đậu xanh này. Tiếp đến mình sẽ bắt lên bếp một cái chảo, cho vào đây 3 muỗng canh dầu ăn. Bây giờ chờ cho dầu nóng rồi mình sẽ cho hành bo rô vào. Rồi sau khi dầu đã nóng thì bây giờ các bạn sẽ cho hành bo rô vào. Mình sẽ cho đầu hành bo rô vào trước ha. Mình sắc cho nó nhuyễn. Rồi còn cái phần lá này mình để là một chút nữa rồi mình trộn với phần nhân. Rồi hành bo rô đã bắt đầu thơm rồi, các bạn sẽ cho hết. Khoai môn mình đã bào, mình cho vào mình xào chín. Các bạn cứ để mức lửa nhỏ vừa nha. Mình sẽ xào đến khi nào khoai môn nó chuyển sang cái màu trong và nó dậy cái mùi thơm thì mình sẽ tắt. Rồi lúc này các bạn thấy khoai môn nó đã trong lại
tức là nó đã chín. Bây giờ thì mình sẽ tắt bếp. Rồi tiếp theo mình chuẩn bị một cái thao sạch như thế này, mình đi trộn nhân. Mình cho hết khoai môn sau khi mình đã xào chín, mình cho vào thao. Khoai môn nó đã nguội bớt rồi nha, thì mình mới mang đi trộn. Rồi tiếp tục mình cho cà rốt và củ sắn. Mình cho nấm mèo vào luôn. Nấm mèo mình đã băm nhuyễn rồi. Rồi đây là đậu xanh, mình đã tán nhuyễn, mình cho vào luôn. Rồi bây giờ mình nêm nếm gia vị. Cho vào đây 2 muỗng cà phê hạt nêm chay được làm từ các loại nấm và rau củ. Rồi mình cho vào đây 1 muỗng cà phê không quá vung đường, nửa muỗng cà phê tiêu xay. Bây giờ trộn đều lên. Có thể là mang bao tay và mình trộn cho nó dễ nha. Cái món chả giò các bạn phải nói là gắn liền với tuổi thơ của mình luôn á. Bởi vì lúc nhỏ khi mà muốn ăn cái món chả giò này là vào những ngày thường là không bao giờ có. Chỉ chờ đến khi nào mà ở nhà của ai mà có đám tiệc á, có đám giỗ, đám cưới, hoặc là nhà của mình là có tiệc gì đó đặc biệt thì mới có được cái món chả giò này để ăn. Mà lúc nhỏ thì phải nói là thích nhất là cái món chả giò. Nên là mỗi khi mà mẹ mình mà đi đám giỗ về, hoặc là thường là đám giỗ thì mới mang về được một ít trái cây hoặc là một ít đồ ăn về cho các con của mình, mà không bao giờ là mình thiếu được cái món chả giò. Mình mê lắm, tới lớn rồi mình vẫn còn mê nè. Nhưng mà khi mà mình lớn rồi thì mình ăn lại á, mình lại không có cảm nhận đủ cái hương vị mà giống như cái lúc nhỏ mình đã từng ăn. Bởi vì bây giờ thì cái gì cũng nhiều hết. Rồi sau khi đã trộn đều lên được như thế này, bây giờ mình sẽ cho hết 80g bắp Mỹ, mình bào mỏng mình cho vào luôn. Rồi đây là hành bo rô, mình đã chừa lại cái phần lá, bây giờ mình sẽ cắt nhuyễn mình cho vào. Món chả giò chay ngày hôm nay là đúng chuẩn cho những ai mà ăn chay trường vẫn có thể ăn được luôn nha các bạn. Cái hành bo rô này các bạn có thể là mua ở các chợ hoặc là các siêu thị, người ta cũng đều có bán. Còn đối với ở nhà mình chỉ ăn chay thông thường thôi thì các bạn cũng có thể là sử dụng hành lá cũng được. Rồi trộn đều lên một lần nữa rồi chúng ta sẽ đi cuốn chả giò nha. Nhưng chả giò sau khi các bạn trộn xong đó, các bạn nhét nhẹ lên như thế này, nhét nhẹ một bên. Các bạn thấy ha, nó không có nước nè, nó không có nước, nhưng mà cái phần nhân của mình nó rất là dẻo chứ nó không quá khô. Đó. Rồi ở đây là 1 muỗng canh bột bắp. Bây giờ các bạn cho vào đây một tí nước thôi. Bởi vì mình ăn chay cho nên là mình không có sử dụng trứng, cho nên mình phải sử dụng bột bắp để mà mình làm cái hồ dáng á, khi mà mình gói chả giò lại. Cho ít nước thôi nha các bạn. Rồi hôm nay mình sử dụng đó là bánh tráng bò bía để mình đi gói chả giò. Rồi mình gói đến đâu thì mình sẽ lấy bánh ra đến đó, để tránh cho bánh đó mình để bên ngoài á, nó sẽ bị khô. Mình cho cái mặt nhám vào trong đó, cái mặt nó hơi bóng mịn thì các bạn cho xuống dưới, thì mình cho nhân vào. Rồi đây là bột bắp, mình phết một tí thôi. Rồi, như vậy là đã xong được một cuốn chả giò. Cứ như vậy mà các bạn sẽ làm hết những cái cuốn chả giò còn lại nha. Tiếp đến mình bắt lên bếp một chảo dầu như thế này, mình cho vào đây 1/4 quả chanh, nước cốt chanh đó các bạn, để giúp cho món chả giò của mình nó sẽ giòn lâu hơn. Mình cho ít thôi nha, 1/4 quả chanh nhỏ. Các bạn nhớ là phải cho nước cốt chanh vào khi mà dầu nó vẫn chưa có nóng nha. Rồi khi dầu đã sôi lên rồi, các bạn cho đầu đũa vào mình kiểm tra đó, các bạn thấy là nó đã sủi bọt lên thế này.
các bạn sẽ chỉnh về mức lửa trung bình. Bếp của mình có 6 số thì mình sẽ chỉnh về số 3. Rồi mình sẽ cho chả giò và mình chiên. Mình chỉ gói chả giò nhắm chừng thôi, nhưng mà cuốn nào bằng cuốn nấy luôn các bạn, đều hết luôn ha. Các bạn mà chiên mức lửa lớn quá thì chả giò nó sẽ nhanh bị cháy khét, mà bên trong thì nó vẫn chưa có chín. Và mình để mức lửa nhỏ quá thì chả giò của mình nó không có đủ cái độ nóng. Như vậy thì chả giò nó sẽ rất là nhanh mềm, nó không có được giòn lâu. Mình cho nước cốt chanh vào để giúp cho món chả giò của mình nó sẽ giòn lâu hơn nữa. Đây là một trong những cái bí quyết mà mình học hỏi được từ các cô chú đã làm bếp á, rất là nhiều. Cho nên là hôm nay mình cho nước cốt chanh vào. Các bạn đừng có sợ nó bị đắng nha, mình cho ít thôi. Thì hôm nay mình cuốn được khoảng 35 đến 38 cuốn chả giò chay. Các bạn nhớ thăm chừng nha. Để cuốn chả giò nào mà nó đã vàng giòn rồi thì các bạn sẽ cho ra ngoài một cái rây hoặc là giấy thấm dầu. Khi chả giò đã bắt đầu vàng thì các bạn sẽ tăng lớn mức lửa lên để cho chả giò nó không có bị động dầu. Rồi mình sẽ đảo nhanh thì mình sẽ gấp ra nha. Rồi lúc này chả giò đã vàng giòn, các bạn sẽ gấp ra ngoài một cái rây. Rồi đến những cuốn chả giò về sau các bạn phải giảm mức lửa lại để cho dầu nó bớt nóng, rồi mình mới cho chả giò vào nha. Rồi đây là thành phẩm của chúng ta. Mình được một rổ chả giò chay luôn các bạn, một màu vàng luôn, cuốn nào như cuốn nấy luôn á các bạn. Mình cho vào cái rổ như thế này nè, một chút nữa thì khi nó rút hết dầu á thì nó sẽ rất là giòn. Đó, lúc này thì nó vẫn còn nóng. Thường thì chả giò mình ăn khi mà nó nóng á thì nó sẽ ngon hơn, nó sẽ giòn hơn. Và với cái cách làm chả giò chay của mình ngày hôm nay thì các bạn có thể là để được khoảng 30 phút đến 45 phút thì chả giò nó vẫn còn rất là giòn. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với công thức làm chả giò chay của mình ngày hôm nay nha. Và nếu như các bạn cảm thấy chả giò của mình ngày hôm nay ngon, hấp dẫn, màu sắc đẹp mắt thì các bạn đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm chả giò chay nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi món ăn của mình ngày hôm nay. Đừng quên cho mình biết cảm nhận của các bạn bằng cách là comment trực tiếp vào bên dưới. Cũng như là có góp ý hoặc là thắc mắc gì về chả giò chay của mình ngày hôm nay, các bạn cũng comment trực tiếp vào bên dưới, mình sẽ dành thời gian trả lời đến với các bạn. Còn nếu như mà bạn nào muốn nhận được những cái thông báo về video mới nhất của mình, về các món ăn mới của mình, thì các bạn hãy đăng ký kênh cũng như là nhấp vào cái chuông đỏ kế bên đó, cái chuông nhỏ nhỏ xinh xinh kế bên, để mà mình nhận được thông báo về các món ăn mới nha. Rồi, cảm ơn tất cả các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào những clip tiếp theo. Bye bye.